hoàn toàn tình yêu đổi bằng bàn tay của mẹ. Mẹ ơi, không phạm tôi tại trời. Dì à, Thủy Tiên em, mẹ có sao không em? Mẹ thế nào rồi? Ông đừng hỏi tôi bằng âm thanh chịu hỏi nó nữa. Tôi không ngờ ông là một tên tương cướp. Thủy Tiên, em vừa nói gì mà anh không hiểu? Ông giận chứ. Ông đã dám bừa lỡ tình yêu trong trang cuộc đời tôi. Ông hãy chịu trách nhiệm không tròn của một ly này. Và nhớ rằng là anh giận chân chân thiệt lương. Nghe lời anh em kết tội nặng nề, thật là tội nghiệp cho anh. Duyên mẹ em bị người ta hãm hại, anh sẽ tìm ra dạch mặt kẻ hung đồ. Anh xin em chớ quá lạnh lùng. Xin
quỳ cho em quyền xử phân. Nếu như anh tên dối gian thì người tình yêu chân thành bao lâu mình đắm say, giờ bóng tan theo mây khói trong gió tuyền. Ôi ba lời đừng có sao bây giờ xa nhau. Thủy Tiên lần xuống phương Nam tránh cơn tuyết giang, còn em là ánh nắng ban mai, là cội cành xanh la cho chim nhỏ cô đơn có nơi xây tổ ấm. Thì em chớ dội ra đi biến thành trong bão cuốn xoay đời anh vào cơn gió giang hồ. Tình đang yên như mặt hồ thành đang ai nỡ gây sóng gió ba đào. Thủy Tiên ơi, nếu em nghĩ anh là tội phạm thì anh sẵn sàng, anh sẵn sàng chết trước mặt em nè. Cuộc đời anh sao cứ lần đằng lao đao, dối mắt nhìn đời bằng lạnh lùng cảm. Tình yêu của em như giọt nhật chứa kỳ diệu tươi mát nồng anh phơ ơi phối tình nồng. Trời ơi, lời đùa mắt chỉ dối tâm lòng và vui. Thủy Tiên ơi, lời kết án của em như nhạc trao nhọt. Anh đã rời cái kẻ bị phanh thân. Không, không, anh vô tội. Anh vô tội thì làm sao nhận tội chứ. Một kiếp đó xương nửa đời ngang dọc quấy đốt dọc trời. Anh chưa hề đủ sợ tức hiểm nguy. Tiên ơi, lòng anh chân thật, anh không muốn em hiểu lòng để rồi phải gian dở tình ta. Tiên ơi, còn gì đau đớn xót xa, nhìn em rưng rưng lệ đào sôi căm hờn. Thôi ông hãy im đi, ông càng nói thì càng lộ ra. Thủy Tiên em, anh Hải nghe rõ cho đây. Từ đây cho đến suốt cuộc đời, anh đừng bao giờ cho tôi thấy mặt anh nữa. Nhìn miệng. Thủy Tiên, trước khi đi em hãy cho anh biết ai đã nói cho em anh là tên tướng cướp Thái Sang em. Mai Chi. Mai Chi hay là Hữu Hạnh? Có phải anh nhạc sĩ Hữu Hạnh không? Nhìn miệng anh.